Nếu một ngày bạn không còn có thể sống trên đất liền, liệu bạn có đủ can đảm để biến một chiếc bè thành ngôi nhà giữa sông, không điện, không internet, tất cả phải tự tay gây dựng từ con số không? Thế nhưng điều bất ngờ là cuộc sống ấy lại bình yên hơn rất nhiều người tưởng. Và đây chính là hành trình khiến hàng triệu người không thể rời mắt. Sau nhiều năm chinh phục núi rừng, Lão Lục quyết định thử một thử thách hoàn toàn mới. Lần này, anh sẽ xây dựng mọi thứ ngay trên mặt nước. Một ý tưởng điên rồ, nhưng kết quả cuối cùng sẽ vượt xa mọi tưởng tượng. Từng bó tre được buộc chặt với nhau bằng sự tỉ mỉ đáng kinh ngạc. Dần dần, một nền bè khổng lồ bắt đầu xuất hiện. Mỗi ống tre đều được đặt đúng vị trí để tạo độ nổi tối đa. Không chỉ chắc chắn, thiết kế này còn giúp tách biệt khu vực khô và ướt. Một chi tiết nhỏ nhưng quyết định cả chất lượng cuộc sống trên bè. Ngày đầu tiên nhanh chóng trôi qua. Muốn hoàn thành công trình này, anh phải biết cân bằng giữa lao động và nghỉ ngơi. Vài con cá vừa câu được, cùng chút rau xanh đã trở thành bữa ăn giữa thiên nhiên. Có thể không đẹp mắt, nhưng hương vị tươi ngon ấy khiến ai cũng phải thèm. Nếu bạn cũng yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực, hãy nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn tiếp theo nhé. Một lượt thích và đăng ký của bạn sẽ tiếp thêm động lực để Trọng Sinh Review mang đến nhiều hành trình sinh tồn hấp dẫn hơn. Cảm ơn bạn. Ngày thứ hai bắt đầu trong ánh nắng dịu nhẹ. Sau một ngụm trà nóng, Lão Lục lại tiếp tục hiện thực hóa giấc mơ xây dựng ngôi nhà nổi của mình. Hôm nay, khối lượng công việc còn nặng hơn cả ngày đầu tiên. Chỉ cần một sai sót nhỏ, toàn bộ phần khung bè có thể mất cân bằng ngay lập tức. Vì thế, từng thanh tre đều được đo đạc và cố định cực kỳ cẩn thận. Nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng để tạo nên một công trình đủ chắc chắn giữa mặt nước lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Sau hàng loạt thao tác đầy khéo léo, một căn tròi mang phong cách Trung Hoa đã dần thành hình. Lão Lục tiếp tục tận dụng tối đa những cây tre quanh mình. Từng thanh đỡ mái được lắp đặt vô cùng chắc chắn. Có thể anh ấy không phải người làm nhanh nhất, nhưng ai cũng phải công nhận, làm chậm mà chắc chính là bí quyết tạo nên công trình bền vững. Nhìn từng tấm mái được xếp ngay ngắn như thế này, đúng là khiến người thích sự hoàn hảo vô cùng mãn nhãn. Thêm một ngày làm việc khép lại, phần mái của ngôi nhà cũng đã hoàn thiện. 3 lớp trong, 3 lớp ngoài, giúp khả năng chống nước được nâng lên đáng kể. Khung chính đã hoàn tất, giờ là lúc chăm chút cho từng chi tiết nhỏ. Một lớp đệm mát được trải xuống. Tiếp theo là hoàn thiện khung và cánh cửa. Vì sống ở vùng khí hậu cận nhiệt đới, ngôi nhà phải thật thông thoáng nhưng vẫn chống mưa hiệu quả. Theo bạn, tay nghề của Lão Lục đến thời điểm này được bao nhiêu điểm? Nếu chấm điểm từ 1 đến 10, bạn sẽ cho tay nghề của Lão Lục bao nhiêu? Hãy bình luận ngay bên dưới. Mình rất muốn biết ý kiến của bạn. Và tất nhiên, một căn bếp dã chiến là thứ không thể thiếu. Đất sét được đổ vào để tạo lớp cách nhiệt. Nhờ vậy bếp giữ nhiệt tốt và nấu ăn ổn định hơn. Chỉ chớp mắt, đã đến lúc thưởng thức bữa tối. 2 con cá khô vàng óng được mang ra, lớp da giòn rụm hấp dẫn vô cùng. Đến cả Đại Hoàng đứng bên cạnh cũng không thể rời mắt. Vừa nghỉ ngơi được vài phút, bầu trời bất ngờ xuất hiện những hạt mưa đầu tiên, nhưng vì phần khung bè đã hoàn thiện từ trước, Lão Lục vẫn hoàn toàn bình tĩnh, kể cả khi cơn mưa có lớn hơn nữa, chiếc bè vẫn đủ vững chắc để chống chọi. Đó chính là thành quả của sự chuẩn bị kỹ lưỡng ngay từ đầu. Khi cơn mưa dần tạnh, Lão Lục lại bắt tay vào công việc, những ống tre được cắt gọn, sau đó ghép lại thành từng tấm lớn, khung tre được cố định vô cùng chắc chắn, dần dần tạo thành bức tường chắn gió và mưa. Lão Lục còn cẩn thận gia cố thêm từng chi tiết, đó cũng là ưu điểm lớn nhất của tre, dẻo dai, bền chắc và rất dễ tạo hình. Chỉ với những vật liệu đơn giản, anh ấy có thể biến ý tưởng thành hiện thực. Đến lúc này, chiếc bè đã đủ tiện nghi để trở thành một mái nhà thực thụ. Những lúc rảnh rỗi, Lão Lục chỉ việc câu cá và tận hưởng làn gió mát. Đó cũng chính là cuộc sống yên bình mà anh luôn hướng tới. Mẻ cá vừa câu lên vẫn còn tươi rói, dù không quá lớn nhưng cũng đủ cho một bữa ăn ngon. Chỉ cần nướng sơ trên bếp là hương thơm đã lan tỏa khắp chiếc bè. Trong lúc chờ cá chín, anh tranh thủ hoàn thiện thêm khung cửa. Mọi thao tác đều vô cùng thuần thục, có lẽ với Lão Lục, đây chỉ là chuyện quá quen thuộc. Được sống trong căn nhà do chính mình dựng nên và thưởng thức thành quả do chính tay mình kiếm được, cảm giác mãn nguyện ấy thật khó có điều gì sánh bằng. Thêm một ngày bình yên lại khép lại. Sáng hôm sau, Lão Lục quyết định tiến sâu hơn vào khu rừng. Nơi đây ẩn chứa vô số tài nguyên quý giá, chỉ một chuyến đi cũng có thể tích trữ đủ lương thực cho nhiều ngày. Nhưng trước khi tiếp tục, bạn nhận ra được bao nhiêu loại thực phẩm trong số này? Không phải ai bước vào khu rừng cũng biết đâu là thức ăn, đâu là nguy hiểm. Nhưng với kinh nghiệm nhiều năm sinh tồn, Lão Lục dường như đã có câu trả lời. Và thành quả sau chuyến đi chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Sau chuyến khám phá, Lão Lục trở về với đầy ắp chiến lợi phẩm. Anh tiếp tục hoàn thiện 2 bộ khung cửa sổ theo thiết kế ban đầu. Ngôi nhà giờ đây càng giống một tổ ấm thực sự. Mỗi chi tiết hoàn thành đều giúp cuộc sống tiện nghi hơn, và cũng khiến Lão Lục thêm quyết tâm gắn bó lâu dài với nơi này, không chần chừ thêm nữa. Sau khi bàn bạc với Đại Hoàng, cả hai quyết định tiến đến một vùng nước hoàn toàn mới. Đây là một quyết định đầy táo bạo, bởi phía trước là vùng nước mà anh chưa từng đặt chân tới. Sau nhiều giờ xuôi dòng, Lão Lục đã tìm được một khu vực giàu tài nguyên hơn. Kể từ hôm nay, anh sẽ bắt đầu xây dựng cuộc sống tại vùng nước mới này. Dù chặng đường phía trước còn rất dài,
nhưng chỉ cần kiên trì từng bước, mọi thứ rồi sẽ dần trở thành một mái nhà thực sự. Và ngay sau đó, Ảo Lục lại khiến mọi người bất ngờ với một ý tưởng mới. Nhìn chiếc bè lớn neo giữa dòng nước, anh nhanh chóng nhận ra mình cần thêm một chiếc bè nhỏ để di chuyển linh hoạt hơn. Có phương tiện này, việc thu thập vật liệu sẽ nhanh và thuận tiện hơn rất nhiều. Thiết kế nhỏ gọn, giúp nó dễ dàng luồn lách qua những lối nước hẹp. Đúng với câu nói, dựa núi ăn núi, dựa sông ăn sông. Và Lão Lục quyết định tận dụng cả hai. Đôi bàn tay khéo léo lại tiếp tục làm việc không ngừng. Chỉ trong thời gian ngắn, từng chi tiết dần hiện ra. Vì sinh tồn trên mặt nước, một bộ dụng cụ đánh bắt cá là thứ không thể thiếu. Việc mài đến tận chiều tối, cuối cùng công cụ cũng đã hoàn thiện. Đặt mồi vào bên trong, Ảo Lục lập tức thả chiếc bẫy xuống dòng nước để kiểm chứng thành quả. Sau bữa tối đơn giản, anh chỉ còn biết chờ đợi kết quả vào sáng hôm sau. Bạn đoán xem, sau hơn 10 giờ đặt lòng dưới nước, Lão Lục sẽ thu được bao nhiêu cá? Hãy bình luận con số bạn nghĩ. Đừng quên nhấn thích và đăng ký để đồng hành cùng Trọng Sinh Review trong những hành trình tiếp theo. Sáng hôm sau, Lão Lục thức dậy với đầy sự háo hức. Chiếc lồng cá đã ngâm dưới nước suốt hơn 10 tiếng. Theo kinh nghiệm của anh, lần này chắc chắn sẽ có thành quả. Đúng như mong đợi, hai con cá lớn đã mắc bẫy, chiến lợi phẩm đủ cho nhiều bữa ăn tiếp theo. Đúng là công sức bỏ ra cuối cùng cũng được đền đáp. Cá vừa bắt lên lập tức được sơ chế, một phần đem xông khói để bảo quản lâu hơn, phần còn lại trở thành bữa ăn nóng hổi đầy hấp dẫn. Đến cả Đại Hoàng cũng chỉ biết đứng nhìn đầy thèm thuồng. Một ngày mới lại bắt đầu với nguồn năng lượng tràn đầy, và công việc đầu tiên đã được lên kế hoạch từ sớm. Ảo Lục tiếp tục hoàn thiện căn nhà nổi của mình, sống giữa sông nước quanh năm. Anh nhanh chóng nhận ra, một hàng rào bảo vệ là điều vô cùng cần thiết, vừa an toàn, vừa khiến chiếc bè đẹp mắt hơn. Đặc biệt là khi di chuyển vào ban đêm, nhìn xem, sau khi lắp hàng rào, chiếc bè trông khác hẳn đúng không? Từng chi tiết đều được xử lý rất cẩn thận, giúp công trình bền bỉ hơn theo thời gian. Trước bữa trưa vẫn còn chút thời gian, Ảo Lục quyết định làm thêm một món đồ hữu ích. Lần này là vật dụng phục vụ sinh hoạt hàng ngày. Một đoạn tre được lựa chọn kỹ càng và chuẩn bị biến thành chiếc bình đựng nước. Anh cắt dọc theo mép tre với từng đường dao chính xác để tạo nên phần nắp vừa kích. Công đoạn tiếp theo đòi hỏi nhiều sự kiên nhẫn, từng chút một được mài và chỉnh sửa cẩn thận, cho đến khi hai phần khớp hoàn hảo với nhau. Sinh tồn ngoài thiên nhiên là vậy, muốn có thứ gì cũng phải tự tay tạo ra, không chỉ cần đôi bàn tay khéo léo, mà còn phải có sự sáng tạo và tính kiên trì. Và ngay sau đây, hãy cùng xem Lão Lục biến một ống tre bình thường thành chiếc bình nước tiện dụng chỉ bằng những dụng cụ đơn giản. Bạn nghĩ chiếc bình tre này chỉ dùng để đựng nước thôi sao? Điều bất ngờ vẫn còn ở phía sau. Nếu thích những mẹo sinh tồn sáng tạo như thế này, hãy nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Đã 2 ngày trôi qua nhưng chiếc lồng cá vẫn chưa có thêm thành quả. Dù vậy, Lão Lục vẫn không hề nản lòng. Mẻ gừng rừng thu hoạch trước đó cuối cùng cũng phát huy tác dụng. Đây chính là gia vị tự nhiên cho bữa ăn hôm nay, từng giúp khử mùi tanh và làm thịt cá thơm ngon hơn. Sau đó, Lão Lục lấy ra chiếc bình tre vừa hoàn thành. Nhìn đến đây, mình thật sự bất ngờ. Hóa ra nó không chỉ là một chiếc bình đựng nước, mà còn có thể tận dụng để hấp thức ăn. Phía dưới bếp lửa rực hồng, bên trên thức ăn nghi ngút khói. Mọi thứ đều được chuẩn bị gọn gàng. Bữa ăn cũng nhanh chóng hoàn thành. Ảo Lục một lần nữa chứng minh rằng, chỉ với những vật liệu đơn giản, cuộc sống giữa thiên nhiên vẫn có thể đầy đủ và đáng mơ ước. Những ngày gần đây, cơn mưa gần như không ngớt, nhưng cuộc sống trên chiếc bè vẫn diễn ra rất ổn định. Không khí trong lành mỗi buổi sáng khiến ai cũng phải ao ước. Theo thói quen, Lão Lục lại tiến vào khu rừng. Mỗi tuần anh đều thực hiện chuyến đi như thế này, bởi chỉ ăn cá thôi vẫn chưa đủ. Cơ thể cần thêm nhiều nguồn dinh dưỡng khác. Mục tiêu hôm nay là tìm khoai môn rừng. Đây là nguồn tinh bột tự nhiên rất giàu năng lượng, đồng thời còn chứa nhiều khoáng chất có lợi. Nhưng để đào được chúng lại không hề đơn giản. Củ nằm sâu dưới lớp đất cứng, nếu không đủ kiên nhẫn sẽ rất khó lấy lên. Sau cả buổi sáng, Ảo Lục chỉ thu hoạch được một lượng vừa đủ để có một bữa ăn ngon giữa thiên nhiên quả thật không dễ. Tiếp tục tiến sâu hơn vào khu rừng, một điều bất ngờ lại xuất hiện. Một loài quả rừng quen thuộc, có vị chua ngọt vô cùng hấp dẫn, rất thích hợp để ăn sau bữa chính. Có vẻ chuyến đi hôm nay lại mang về không ít thành quả. Trên đường trở về, Ảo Lục thong thả chèo chiếc bè nhỏ. Khung cảnh yên bình ấy, có lẽ là điều nhiều người vẫn luôn mơ ước. Nhưng lúc nắng đẹp, anh còn tắm cho Đại Hoàng. Bộ lông sạch sẽ và óng mượt cho thấy nó được chăm sóc rất kỹ. Đúng là một người bạn đồng hành đáng tin cậy. Sau nửa ngày bận rộn, đã đến lúc tự thưởng cho mình một bữa ăn ngon. Rồi khoai môn cũng vừa chín tới. Ăn kèm với cá xông khói thì không còn gì tuyệt hơn. Trong lúc chờ bữa tối, Ảo Lục còn tranh thủ đan thêm một chiếc giỏ tre. Đôi bàn tay khéo léo ấy dường như có thể tạo ra mọi thứ từ thiên nhiên. Khi màn đêm dần buông xuống, bữa tối cũng đã sẵn sàng. Khoai môn nóng hổi, ăn cùng cá xông khói thơm lừng khiến bữa ăn trở nên trọn vẹn. Có lẽ với Lão Lục, đây mới chính là hạnh phúc giản dị giữa thiên nhiên. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn và khám phá thiên nhiên như thế này, đừng quên nhấn thích video và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những tập hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Chúc bạn thật nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.